Gửi lời chào anh em từ ngày giãn cách thứ 7 của Hà Nội và ngày giãn cách thứ 22 của thành phố Hồ Chí Minh. Các bạn có thể thấy là cũng như tất cả những cái đơn vị không thiết yếu khác thì chúng tôi cũng đã phải dừng hoạt động trong khoảng một tuần nay. Thế nên là video lần này các bạn sẽ không thể thấy bạn Hòa Ruji. Phần tiếng ở đây cũng do tôi tự xét nên không biết có ổn hay không, vì không có anh quay phim như thường lệ. Và đây cũng là một video recap vô cùng đặc biệt vì nó được ghi hình trong quá trình mà tôi đi ra siêu thị. Giống như lời nói trong khoảng 2 tuần trở lại đây, tôi tiếp tục chúc cho các bạn có nhiều sức khỏe và sự cẩn trọng để vượt qua những cái đợt giãn cách này. Các bạn có thể work from home này, ở nhà dành cho ghi áp nhiều thời gian hơn. Và bây giờ thế đã, chúng ta sẽ đến ngay với thông tin về Tổng Giám đốc của VinFast. Vị Tổng Giám đốc toàn cầu mới của VinFast thì có lẽ không phải là một người quá quen thuộc với chúng ta, vì rõ ràng Opel không phải là một cái nhãn quen với người Việt Nam rồi. Đây cũng không phải là một thế lực của ngành ô tô thế giới. Vậy thì cái gì mà các bạn cần quan tâm về Michael Lohscheller? Đó là vị Tổng Giám đốc và từng là Phó Chủ tịch của Volkswagen này đã là người được VinFast tuyên bố giúp cho Opel thoát khỏi những cái ngày tháng bị lỗ triền miên và biến cho thương hiệu này trở thành một thương hiệu xe điện. Ngoài ra thì VinFast cũng không ngần ngại truyền đi một thông điệp trong thông cáo báo chí của mình, đó là họ muốn trở thành một thương hiệu xe điện thông minh toàn cầu. Và đây sẽ là điểm mà chúng ta cần quan tâm. Những ai đã đặt chiếc xe điện VinFast E34, các bạn có thể hoàn toàn yên tâm rằng trong một tương lai rất gần thôi, mẫu xe của các bạn sẽ có một chiến lược rất là hoành tráng và bài bản đến từ Michael Lohscheller. Còn với những ai đang sở hữu Lux A, Lux SA và VinFast Value thì hơi buồn, đó là trong một tương lai rất gần có thể mẫu xe của các bạn sẽ không còn một thế hệ kế nhiệm nữa. Đây không phải là một câu chuyện quá mới của ngành xe hơi, vì trong một vài năm gần đây rất nhiều những thương hiệu xe đình đám đã tuyên bố rằng trong năm 2030 hoặc 2035 họ sẽ dừng hoàn toàn việc phát triển động cơ đốt trong. Theo thông tin từ VN Express thì ngoài việc thêm một số cái trang bị nhỏ như là cảm biến áp suất lốp rồi bậc lên xuống thì chiếc Kia Sorento còn có một mức giảm giá tới gần 100 triệu đồng. Đây có lẽ là một động thái mà Thaco không hề muốn làm, vì họ vừa mới nhảy cóc chiếc Kia Sorento tới vài thế hệ. Rõ ràng là chúng ta có thể dễ dàng quan sát thấy sự cạnh tranh gắt gao từ vị trí của Hyundai Santa Fe cũng như là sự ưu ái của người tiêu dùng cho mẫu xe của đối thủ. Như vậy là mặc dù đóng vai trò một chiếc xe all new nhưng Kia Sorento lại phải chịu chơi dưới cơ khi có mức giá bán bây giờ là thấp hơn Hyundai Santa Fe khoảng 30 hoặc 60 triệu đồng tùy phiên bản. Trong khi đó thì Santa Fe chỉ là một phiên bản nâng cấp lớn. Chúng tôi thì cũng đã mượn được chiếc Kia Sorento rồi, nhưng các bạn có thể thấy là do tình hình dịch bệnh mà chưa thể làm video review được. Rất hy vọng là có thể sớm mượn được chiếc Hyundai Santa Fe 2021 và chúng ta sẽ có một video đối đầu thẳng mặt để xem được là cùng một nền tảng động cơ và nền tảng khung gầm thì qua việc lắp ráp bởi hai nhà phân phối đình đám ở Việt Nam thì liệu hai mẫu xe này có tạo ra sự khác biệt quá rõ ràng hay không. Ngay sau loạt video về chiếc Toyota Cross của chúng tôi thì rất nhiều comment đã xuất hiện cho thấy mẫu xe này vẫn đang quá hot. Người tiêu dùng sẽ phải đặt cọc rất lâu để có thể mua được Toyota Cross. Và chúng ta lại có thêm một tin không hề vui nữa, đó là nhà máy ở Thái Lan, nhà máy lắp ráp chiếc Toyota Cross sẽ phải dừng hoạt động ít ngày do dịch bệnh Covid-19 và cũng chưa rõ là liệu có thể sớm mở trở lại hay không. Nhu cầu lớn, khan hàng, đó là tất cả những điều kiện để chúng ta có thể chứng kiến tình trạng bia kèm lạc ở Việt Nam, một thứ rất phổ biến với những mẫu xe ăn khách. Bên cạnh thông tin về việc phải chờ đợi rất lâu thì một luồng thông tin khác mà chúng tôi cũng nhận được, đó là các bạn sẽ gần như không thể mua được chiếc Toyota Cross G với mức giá 720 triệu mà buộc phải trả thêm khá nhiều tiền. Điều này tiếp tục cho thấy thị trường Việt Nam là một thị trường vô cùng thiếu chuyên nghiệp, và nó không chỉ thiếu chuyên nghiệp từ phía người bán đâu, mà với tôi nó còn là thiếu chuyên nghiệp từ phía người mua nữa. Chúng ta đã là những người mua quá dễ dãi. Với riêng bản thân cá nhân tôi thì ở đây sự đánh đổi sẽ là tôi chấp nhận mua chiếc xe có thể là mình không được ưng lắm, nhưng không phải mua thêm lạc. Phần tiền đó các bạn hoàn toàn có thể để làm những cái công việc có ích hơn như đóng góp cho quỹ Covid-19 hay là làm từ thiện chẳng hạn. Mặc dù đã được giới thiệu ra thị trường từ rất lâu rồi, nhưng chúng ta phải chờ tới 10 tháng sau để có thể chứng kiến phiên bản Kia Seltos 1.6. Mẫu xe này thì được Thaco giới thiệu ra kèm với một logo rất mới, đẹp mắt mà đã được anh em hâm mộ Kia chờ đợi từ quá lâu rồi. Mức giá bán 709 triệu đồng, tức là phiên bản premium của Seltos 1.6 sẽ rẻ hơn phiên bản 1.4 khoảng 20 triệu, và các bạn lại có thêm một cái trang bị khá thú vị nữa, đó là lọc không khí.
Hiện tại thì Kia Seltos là một mẫu xe có doanh số hoàn toàn vượt trội ở trong phân khúc. Nó đè bẹp các đối thủ trực tiếp như là Ford EcoSport hay Hyundai Kona, đồng thời thì cũng bỏ khá xa đối thủ hơi trên hạng cân một chút xíu là chiếc Toyota Cross. Mẫu xe này thì tôi tin chắc rằng các bạn đã gặp quá nhiều bài review ở trên internet rồi. Thậm chí tôi nghĩ rằng không biết có nên cần thiết là phải làm lại một video với chiếc Kia Seltos hay không. Tuy vậy thì cũng có rất nhiều anh em đã inbox, đã comment order chúng tôi thực hiện video với mẫu xe này. Và bởi thế thì vẫn chờ đợi một tin nhắn rất vui xuất hiện ở phần comment. Như thường lệ thì xuất hiện ở ngay phía bên dưới. Bên cạnh Ford Mustang thì tôi tin rằng chiếc Chevrolet Camaro sẽ là cái tên thứ hai xuất hiện trong đầu các bạn khi nghĩ về phong cách cơ bắp Mỹ. Rõ ràng là cái vẻ đẹp theo phong cách bụi bặm, hoang dã, nổi loạn của nó rất thu hút chúng ta. Hãy nhớ lại lần cuối cùng các bạn nhìn thấy một chiếc Camaro ở trên phim ảnh hoặc thậm chí là ngay ngoài đường phố Việt Nam thôi. Tin tôi đi, chắc chắn là các bạn sẽ đều xuất hiện một ý tưởng khao khát nó. Đó là một sự hấp dẫn không thể chối bỏ, và rất tiếc rằng theo Automotive News thì Chevrolet hay GM họ không hề có kế hoạch tiếp tục duy trì dòng xe này, ít nhất là với một thế hệ trực tiếp, tức là sử dụng động cơ đốt trong. Một tương lai rất có khả năng diễn ra đó là chiếc Chevrolet Camaro sẽ được thay thế bởi một chiếc sedan chạy điện hiệu suất cao. Rất đáng tiếc. Và hãy nhớ lại phần đầu video tôi có nói về việc năm 2030 hoặc 2035 bây giờ thì chúng ta cũng có GM là một nhà sản xuất khác cam kết vào năm 2035 là sẽ không phát triển thêm bất cứ mẫu xe nào có động cơ dầu hoặc xăng, và Chevrolet Camaro sẽ chính là nạn nhân tiếp theo của trào lưu Go Electric. Các bạn có thể nhớ về phần recap tuần trước chúng tôi có đề cập tới chiếc Ford Mustang Mach-E GT, một mẫu xe mà rõ ràng có logo con ngựa, có chữ Mustang, nhưng các bạn sẽ không thể nghe thấy tiếng gầm của động cơ V8. Với cái tiếng rít ro của động cơ điện thì tôi cho rằng chiếc Mach-E GT với logo Mustang nó chỉ còn là cái tên thôi chứ nó không còn phần hồn nữa. Và với một cái trào lưu điện hóa không thể tránh khỏi thì chắc chắn rằng trong một tương lai rất gần thôi, ví dụ như các bạn trẻ sinh khoảng năm 2020 chẳng hạn, sẽ không thể biết tới cái cảm giác đấm pùm pụp của động cơ ở dưới nắp capo, hay những cái tiếng ép tua rú rít rất là hoang dã và ma lực. Rất buồn cho một tương lai. Vậy là sau 2 vòng đi tới siêu thị rồi vòng lại, bây giờ tôi sẽ phải rẽ vào siêu thị thật. Và tuần sau thì chúng ta sẽ có 2 video về chiếc Beijing X7, một chiếc xe mà tôi tin là các bạn cũng sẽ rất là tranh cãi. Những người ghét nó thì vẫn ghét, và những người thích nó thì sẽ vẫn thích thôi. Rất cảm ơn các bạn đã cùng chúng tôi dành khoảng 10 phút thú vị nhất của tuần vừa qua. Bây giờ thì việc mua nhu yếu phẩm sẽ vẫn phải diễn ra. Hẹn gặp lại anh em vào tuần sau. Có thể là sẽ vẫn với một video recap tiếp. Cố gắng một tuần đi chợ một lần để làm recap.